Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn trên kênh của mình. Trên kênh mình đã chia sẻ nhiều cách trồng rau sạch khác nhau cho các bạn. Nhưng đây là chậu rau húng cây và mình trồng theo cách mới, đó là không cần tưới. Và điều mình muốn chia sẻ đến các bạn đó chính là một cách làm vô cùng đơn giản và dễ. Bình nhựa đã qua sử dụng như thế này, các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta có thể tái chế để làm những chậu trồng cây không cần tưới. Và cách làm của mình thì rất là đơn giản. Các bạn vẽ giống như mình. Các bạn vẽ đều hết 4 bên luôn nha. Để chúng ta tận dụng phần này làm quai treo đó các bạn. Và các bạn dùng dao rọc giấy cắt ra. Sau đó dùng kéo cắt bỏ những phần nhựa này. Và phần bình chúng ta đã làm xong. Và một chai nhựa nữa thì các bạn sẽ cắt ngang đây. Sau đó các bạn sẽ vẽ giống như mình 4 vị trí đều nhau nha các bạn. Và dùng kéo cắt bỏ những phần nhựa này. Tiếp theo các bạn dùng mũi khoét, chúng ta khoét vị trí ở đây để các bạn luồn những sợi dây có khả năng hút nước cao vào. Dãy dụng cũng được nữa các bạn. Và chúng ta đặt vào bình này. Sau đó các bạn dùng mũi khoét xong rồi các bạn dùng dây rút, chúng ta sẽ cột cố định lại. Những vị trí còn lại các bạn cũng đều làm giống như vậy. Chúng ta dùng mũi khoét và dùng dây rút để cố định lại. Rất đơn giản phải không các bạn? Xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha. Sau đó phần thân chậu thì các bạn khoét những lỗ như thế này để chúng ta trồng kín chậu. Và những vị trí này các bạn cũng khoét luôn. Dùng kéo cắt bỏ phần thừa của dây. Rất đơn giản và dễ làm phải không các bạn? Vậy là chỉ trong khoảng thời gian ngắn chúng ta đã có được chậu cây không cần tưới, rất là tuyệt vời. Và khi chậu cây không cần tưới đã làm xong, chúng ta sử dụng những cái đọt non rau húng cây như thế này đây các bạn. Vì những cái đọt non như thế này chúng ta trồng sẽ rất là nhanh phát triển. Thì những cây rau húng cây như thế này các bạn lặt bỏ bớt lá đi. Chúng ta chỉ chừa lại phần gốc như thế này thôi. Và tất cả những cây rau húng cây còn lại các bạn đều làm giống như vậy nha. Các bạn cho chất trồng vào chậu. Và đối với rau húng cây cũng không có kén đất quá. Đất trồng tơi xốp là được nha các bạn. Và các bạn đặt cái phần dây hút nước vào vị trí chính giữa như thế này nè. Rồi chúng ta chỉnh sửa lại. Và sau đó chúng ta lần lượt ghim từng cây rau húng cây vào. Và các bạn ghim đều hết luôn nha. Thì trong quá trình vừa ghim như thế này, các bạn cũng chỉnh sửa lại để cho cây rau ngay ngắn hơn. Và đối với rau húng cây khi chúng ta trồng bằng đọt non như thế này thì trong khoảng thời gian đầu có thể là cây hơi bị héo như thế này đây các bạn. Nhưng mà không sao, chúng ta tưới nước thì cây sẽ rất nhanh phục hồi trở lại. Và phần trên mặt chậu các bạn cũng ghim kín hết luôn nha. Rất đơn giản và dễ các bạn ạ. Nhưng mà một điều lưu ý là do những cây này là bằng đọt non, do đó các bạn cũng ghim nhẹ tay. Và sau khi đã trồng xong, các bạn sẽ tiến hành tưới nước cho chậu cây. Các bạn tưới đều hết luôn. Và sau đó chúng ta sẽ cho nước vào cái phần bình chứa này. Vì đây là cây mới trồng, do đó sáng chiều các bạn đều tưới phun sương giống như vậy. Mình tưới đều lên hết nha các bạn. Sẽ giúp cho những cây rau húng cây mau phục hồi hơn. Và chúng ta đổ nước thì các bạn đổ bằng vị trí của cái mực của nắp bình là được rồi. Khi nào mà các bạn thấy những cái đọt non này mà nó phục hồi hẳn thì chúng ta cho ra ánh sáng từ từ và chăm sóc bình thường. Sau một ngày tiếp theo, những lá rau húng cây vẫn còn đang bị héo. Do đó các bạn sẽ tiến hành tưới phun sương buổi sáng và buổi chiều, ngày 2 lần. Sẽ giúp cho những cây rau húng cây này mau phục hồi hơn nha các bạn. Và với cách tưới phun sương như thế này thì những lá rau húng cây này sẽ rất là nhanh mau phục hồi. Và các bạn sẽ kiên nhẫn chờ đợi trong một khoảng thời gian ngắn nữa thôi thì những cây rau húng cây này sẽ phát triển rất là tốt. Sau 2 ngày tiếp theo thì các bạn xem những cây rau húng cây chúng ta trồng bằng đọt non đã phục hồi rất tốt. Thì những cái lá nó đã hút được nước Do đó các bạn xem nè, có những lá nó đã thẳng lên
Và xung quanh đó thì cũng có những lá hơi bị héo. Thì chúng ta sẽ kiên nhẫn chờ đợi trong một khoảng thời gian ngắn nữa thôi nha các bạn. Thì những cái đọt non rau húng cây này sẽ phục hồi nhanh hơn. Và đến thời điểm này thì các bạn vẫn sẽ tiến hành tưới phun sương sáng chiều ngày 2 lần để giúp cho những cây rau húng cây này mau phục hồi và phát triển tốt hơn nha các bạn. Và sau 2 ngày tiếp theo nữa thì các bạn xem nè, những đọt non rau húng cây đã phục hồi rất tốt. Hầu như tất cả các lá đều đã thẳng hết đó các bạn. Vì chúng ta trồng trong chậu cây không cần tưới và thực hiện tưới phun sương sáng chiều ngày 2 lần. Do đó những cái đọt non này rất là nhanh phục hồi. Các bạn xem nè, rất là tuyệt vời phải không các bạn? Thì khi các bạn thấy những cái lá mà nó đã phục hồi như thế này thì trong chậu đã có những cái rễ rất là nhỏ rồi đó. Các bạn tưới ngày một lần thôi để giúp cho những cái chồi non này nó sẽ phục hồi nhanh hơn và chúng ta sẽ đem ra ánh sáng từ từ. Và đây là khoảng thời gian sau 3 ngày tiếp theo. Các bạn xem, những đọt non rau húng cây chúng ta trồng trong chậu không cần tưới đã phát triển rất là tốt. Đây nè các bạn, cây cũng đã cao hơn được một khoảng nhỏ rồi nè. Và xung quanh chậu á, thì các bạn xem, những cái chồi non nhỏ nó đang nhú lên từ từ đây. Và do chúng ta trồng không cần tưới thì cái lượng nước lúc nào cũng hút lên, giúp cho chậu cây ở trạng thái giữ ẩm. Và chúng ta đã thực hiện tưới phun sương sáng chiều ngày 2 lần. Do đó những đọt non rau húng cây này rất là nhanh phục hồi các bạn ạ. Và các bạn nhớ thường xuyên bổ sung nước vào bình chứa này nè, để giúp cho đất ở trong chậu giữ ẩm thì cây sẽ phát triển tốt hơn. Và đến giai đoạn này thì các bạn xem, ở dưới chậu cây á, đã có xuất hiện những cái rễ nhỏ dưới đây rồi nè. Đó, rễ trắng trắng đó các bạn. Nhưng mà hiện tại rễ còn đang rất là ít. Do đó các bạn cho ra ánh sáng từ từ. Các bạn đừng cho ra ánh nắng vội. Vì khi rễ ít như vậy mà các bạn cho ra ánh nắng vội quá thì những cái lá rau húng cây này sẽ bị mất nước rất là nhanh và nhanh bị héo. Và chúng ta chờ vào những ngày tháng tiếp theo để chậu rau húng cây này phát triển tốt hơn nha các bạn. Và sau 3 ngày tiếp theo nữa thì các bạn xem, những cây rau húng cây của chúng ta lá cũng đã xanh hơn rất là nhiều rồi. Vì khi chúng ta trồng không cần tưới, lượng nước được cung cấp đầy đủ thì những cái chồi non này sẽ rất là mau phục hồi. Thì đến thời điểm này các bạn xem nè, chậu rau húng cây của chúng ta đã dày hơn rất là nhiều rồi. Và các bạn xem trong chậu cây nè, thì những cái rễ trắng này đã mọc lên nhiều hơn rồi các bạn ạ. Vì với cách trồng không cần tưới như thế này, cây rất là khó bị mất nước nhiều. Do đó những rễ trắng này đã phát triển và rất là tốt luôn các bạn ạ. Thì đến giai đoạn này các bạn cho cây ra ánh sáng bình thường để chúng ta chăm sóc. Và đối với rau húng cây hoặc là những loại cây trồng khác, khi các bạn trồng mà thấy những cây con nhỏ nó đã mọc lên từ cái nhánh cây như thế này đây, là các bạn biết ở dưới là rễ nó đã phát triển rất là tốt nha các bạn. Do đó khi chúng ta trồng trong chậu mà không cần tưới như thế này, các bạn nhớ bổ sung nước vào bình chứa ở đây nè, để giúp cho chậu cây phát triển tốt hơn. Và mình chỉ mong chờ vào những ngày tháng tiếp theo để chậu rau húng cây này dày hơn và chúng ta sẽ thu hoạch được nhiều rau húng cây hơn nha các bạn. Đây là khoảng thời gian sau 2 tuần tiếp theo. Các bạn xem, những cây rau húng cây chúng ta trồng trong chậu không cần tưới hiện đang phát triển rất tốt. Lá cũng đã xanh hơn và chậu rau cũng đã dày hơn rất là nhiều. Hiện bây giờ những cái chồi non đang phát triển rất là tốt các bạn ạ. Và đến thời điểm này các bạn có thể thu hoạch được rồi. Thu hoạch đó, chúng ta có thể lựa chọn những cái đọt non như thế này nè. Các bạn cắt thì giữa hai cái nách lá nó sẽ mọc lên những cái chồi non mới để giúp cho các bạn thu hoạch rau húng cây nhiều hơn. Và với cách trồng đơn giản không cần tưới như thế này sẽ giúp ích cho những bạn nào không có thời gian rảnh, mình vẫn sở hữu được những chậu rau húng cây rất là đơn giản và dễ làm. Khi bón phân á, thì các bạn có thể tận dụng những cái phần ở trên đây như thế này nè. Chúng ta bón bằng những loại phân hữu cơ sẽ đều tốt và bền cho cây. Khi bón thì các bạn bón bằng cái lượng vừa đủ thôi, đừng có bón nhiều quá. Và sau khi bón xong thì các bạn tưới nước cho ẩm ẩm ở trên cái phần trên đây nè. Thì nó sẽ tuần hoàn lên xuống, sẽ giúp cho chậu cây chúng ta phát triển tốt hơn. Và với cách trồng đơn giản như thế này thì các bạn sẽ tiết kiệm được một lượng lớn phân bón rất là nhiều. Vì cái sợi dây hút nước ở đây nè, nó sẽ tuần hoàn lên xuống. Do đó nó chỉ gói gọn trong cái phạm vi này thôi. Và chúng ta sẽ tiết kiệm được phân bón rất là nhiều nha các bạn. Các bạn xem nè, những cái chồi non nó mọc ra rất là nhiều và đang phát triển rất là tốt. Và khi các bạn trồng trong khoảng thời gian dài á, thì ở dưới đây rễ mọc lên rất là nhiều các bạn ạ. Và khi nào mà rễ thật là nhiều thì chúng ta sẽ tiến hành thay chậu. Còn như thế này thì các bạn cũng không phải thay đâu. Chúng ta nhớ thường xuyên bổ sung nước ở dưới phần bình chứa này nè, để giúp cho đất ở trong chậu cây luôn ở trạng thái giữ ẩm thì chậu rau húng cây của chúng ta sẽ phát triển tốt hơn nha các bạn. Và khi trồng loại rau này thì các bạn có thể tận dụng những cái không gian hẹp
nhưng mà có ánh sáng là các bạn vẫn trồng được. Còn khi mà nắng gắt quá thì vẫn không tốt cho cây, vì sẽ làm cho lá sẽ bị vàng đi. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn cách trồng những cây rau húng cây trong chậu không cần tưới với một cách làm vô cùng đơn giản và dễ, để giúp cho các bạn có được những chậu rau sạch tại nhà. Và video mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và cũng đừng quên đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công.